dáng em sao yêu kiều, có em đời long lanh tiếng ca, có em đùa lung linh hoa lá, có em người sức sống chưa tràn, là đóa hoa tươi dâng đời. Trong sâu lắng tâm hồn ta còn biết mộng mơ, trong sâu lắng tâm hồn ta còn khát khao, tình em dâng hiến cho đời, tình em mang đến cho người, tình yêu đời luôn trao dâng cùng năm tháng. Nắng xuân vàng long lanh thế gian, gió xuân đùa bâng khuâng hoa lá, tiếng ai cười sức sống chưa tràn, kìa dáng em sao yêu kiều, có em đời long lanh tiếng ca, có em đùa lung linh hoa lá, có em người sức sống chưa tràn, là đóa hoa tươi dâng đời. Trong sâu lắng tâm hồn ta còn biết mộng mơ, trong sâu lắng tâm hồn ta còn khát khao, tình em dâng hiến cho đời, tình em mang đến cho người, tình yêu đời luôn rực cháy trong tim hồn. Làn sương e ấm hoa bừng sắc thắm, hồn nhiên khoe sắc như ngàn cánh bướm, bao tố gió mưa không nhòa sắc hương, thắp mai ánh sáng cuộc đời vui. Nắng xuân vàng long lanh thế gian, gió xuân đùa bâng khuâng hoa lá, tiếng ai cười sức sống chưa tràn, kìa dáng em sao yêu kiều, có em đời long lanh tiếng ca, có em đùa lung linh hoa lá, có em người sức sống chưa tràn, là đóa hoa tươi dâng đời, là đóa hoa tươi dâng đời. Nắng xuân vàng long lanh thế gian, gió xuân đùa bâng khuâng hoa lá, tiếng ai cười sức sống chưa tràn, kìa dáng em sao yêu kiều, có em đời long lanh tiếng ca, có em đùa lung linh hoa lá, có em người sức sống chưa tràn, là đóa hoa tươi dâng đời, là đóa hoa tươi dâng đời. Chuyện hết sức quan trọng và nghiêm túc như vậy mà cậu tưởng là trò cười hả? Xin lỗi anh. Thưa anh, việc trang bị lại phòng ốc cho gọn gàng khoa học rất đơn giản, nhưng lại đụng vào những thứ nguyên tắc không thể vượt qua được. Vì năm nào Tài Chánh cũng không duyệt cho chúng ta kinh phí trang bị lại bàn ghế tủ mới. Mười mấy năm nay, năm nào tôi cũng yêu cầu kia mà. Dạ đúng như vậy, nhưng bên Tài Chánh họ nói năm nào kiểm kê tài sản ta cũng ghi là bảo quản đồ đạc tốt. Họ nói đồ đạc còn tốt nên chỉ duyệt chi tiền thưởng, chứ không thể duyệt chi tiền mua đồ mới. Phi lý. Xin vài chục triệu để thay đổi bàn ghế mới lại không chi, bỏ ra cả tỷ cho mỗi người một máy vi tính để chơi game lại dễ ợt. Thưa anh, vì máy vi tính đáp ứng quy trình hiện đại hóa công nghệ nghiên cứu khoa học nên nằm trong kinh phí tổng thể, trong khi tủ bàn ghế, tu sửa nhà cửa phòng ốc chỉ là kinh phí thô sơ nên nằm trong chủ trương triệt để tiết kiệm. Vậy chân tôi què nằm trong chủ trương gì? Tôi ra lệnh cho cậu trong vòng 1 tháng cậu phải thực hiện cho xong cuộc cách mạng nội thất ở phòng này, để tránh những tai nạn đáng tiếc xảy ra. Nếu không, cậu phải đến gặp tôi với lá đơn xin từ chức. Dạ. Chấm hết lý sự. Ủa sao mình cậu ngồi đây? Thưa viện trưởng, chắc là họ đi công chuyện. Trả lời vậy mà nghe được à? Cậu ngồi đây họ đi công chuyện gì cậu phải biết chứ. Thưa viện trưởng, quản lý họ là việc của cậu Đồng. Tôi chỉ là một nhân viên, không khác gì họ. Cậu ngạo mạn vừa thôi nghe. Nếu không già néo đứt dây đó. Nè, cô ra ngoài lúc nào vậy? Dạ, cháu vừa theo chú ra. Thời kỳ riêng không có nghĩa là tôi đi đâu cô đi đó, hiểu chưa? Thưa chú, cháu hiểu ạ. Cô đã thấy tận mắt rồi đó. Chỉ một phòng có 5 mạng à, mà bao nhiêu phức tạp rắc rối tồn động. Một cơ quan khoa học lớn như vậy, chỉ mấy bộ bàn ghế à, mà viện trưởng cũng phải lo, thì còn đầu óc đâu để tập trung vào những vấn đề chiến lược
vừa mới vào phòng à? Nhân viên đã đi uống cà phê tức thì. Khoa học gì kỳ cục vậy? Dạ, cháu thấy anh Nguyên nói mọi người đi công chuyện. Ngó bản mặt là tôi biết cậu ta đã nói ngang. Mà đã nói ngang tức là họ đi uống cà phê. Bây giờ xuống căng tin, họ đã hội thảo khoa học ở đó. Nếu không có tôi từ chức viện trưởng ngay. Cậu Nguyên là một người lắm tài như nhiều tật. Trước đây đã từng là trưởng ban, phải về phòng này làm nhân viên, là đang thụ án kỷ luật, chống lại lãnh đạo thời viện trưởng trước. Cậu ta nói gì hãy nghe ngược lại. Bây giờ cô tiếp quản bàn đi. Cần gì hỏi tôi, thêm cái gì hỏi cậu Đồng. Dạ. Nè. Dạ, chú kêu cháu. Cần dặn cô một nguyên tắc bất di bất dịch, là địa giới của cô ở trong phòng này chỉ có một bộ bàn ghế cô đang ngồi. Cô muốn sắp xếp sao tùy ý. Ngoài ra cấm tự tiện sắp xếp hay là thu dọn những thứ đã được coi là ngăn nắp trật tự theo kiểu riêng của tôi. Tất cả mọi thứ đều đã được nằm trong bộ nhớ. Thêm hay bớt gì cũng sẽ làm nhiễu bộ nhớ của tôi. Cô hiểu chứ? Dạ, cháu xin lỗi. Cháu chỉ lượm sắp tài liệu chú rớt xuống sàn à. Cô có thiện chí lượm lên là tốt, nhưng tôi biết nó rớt ở đây. Khi nào cần tôi lượm nó lên, coi như khỏi kiếm. Đằng này nó rớt ở đây, cô lại lấy lên để ở đây. Khi cần tôi lại kiếm khắp nơi. Vậy là lòng tốt của cô thành ra tệ hại cho tôi. Cháu xin lỗi. Từ nay cháu sẽ rút kinh nghiệm. Nè. Dạ. Đây là viện khoa học, chứ không phải viện mẫu thời trang. Mặt khác, tôi với cô thường xuyên ở trong phòng đóng kín cửa. Cô nên ăn mặc cẩn thận. Nếu không, ngay cả những người đứng đắn cũng sẽ phải phân tán tư tưởng, dễ bị tai tiếng. Vậy từ nay tới viện tôi yêu cầu cô chỉ mặc đồ dày, tuyệt đối không mặc váy ngắn, quần bó. Cô hiểu phòng bệnh hơn chữa bệnh chứ? Thưa chú, cháu hiểu. Sở dĩ cháu mặc áo này là vì cháu thấy các chị ở viện đều mặc loại hàng tơ tằm này. Họ khác, cô khác. Họ làm việc ở các phòng ban của họ, còn cô làm việc trong phòng của tôi. Họ ăn mặc cái gì cũng không bị tai tiếng. Còn cô, người chưa tới, tiếng đã đến trước, nên cô phải giữ gìn. Ngay cả vấn đề trang điểm, cô cũng nên bớt một tí. Cô muốn làm việc ở đây lâu dài, cô hãy nên nghe lời tôi, vì không ai hiểu viện này bằng tôi cả. Cháu xin nghe lời khuyên của chú. Chú kiếm gì để cháu kiếm cho? Kỳ cục. Hồ sơ hệ thống nước thải của thành phố rõ ràng tôi để ở chỗ này, vậy mà bây giờ nó biến đi đâu mất. Tôi đã cẩn thận dán nhãn màu đỏ, đánh số 75A1. Sáng mai tôi phải làm việc với Ủy ban Nhân dân thành phố rồi. Sao cô lại xếp trở lại như vậy? Tôi đã nói tất cả những thứ lộn xộn này đều có một trật tự nghiêm ngặt của nó. Không cần phải đọc tên hồ sơ, chỉ cần nhìn vào bìa thấy dán nhãn thì biết đúng là nó. Nếu cái nào cũng phải đọc, đến sáng mai tìm cũng không ra. Hồi nãy khi lượm sắp tài liệu cho chú, cháu thấy trên bàn chú có một tập hồ sơ bìa nhựa dán nhãn đỏ.
Có ở đó thì tôi đã không ra đây kiếm. Thưa, có phải tầm này không chú? Đúng, nó chính tay tôi lấy ra để ở bàn này. Tại sao kiếm không ra? Phòng này đã chật, đóng cửa thường xuyên lại nóng. Sao chú không cho lắp máy lạnh? Đây là viện khoa học, chứ không phải công ty liên doanh nước ngoài mà muốn tự tiện ném tiền ra để biến mùa hè thành mùa đông ở các phòng làm việc. Nhưng cháu nghĩ không có điều kiện làm việc tốt, khó có hiệu quả nghiên cứu cao. Muốn mát chỉ có cách mở tung các cánh cửa này ra. Và cô sẽ thấy phải trang bị thêm máy hút bụi, hút tiếng ồn. Bây giờ cô ra gọi cô Xoa vào đây cho tôi. Dạ. Thưa anh, chú ba muốn gặp chị Xoa. Cô xuống căng tin dưới nhà. Cả phòng đang ngồi dưới đó. Cô cười gì? Em không ngờ chú ba cũng biết mọi người đang ở dưới đó. Hội thảo khoa học. Rồi cô sẽ thấy nhiều điều bất ngờ nữa. Tôi tin chắc nó về đây là để lấy mát một thời gian. Chứ đẹp, nổi tiếng, lại có 4 ngoại ngữ như nó. Chui đầu vô đây điên là cái chắc. Tôi dám lấy đầu ra cá. Nói về đây là do kế mỹ nhân. Để ông Điền sập bẫy về hưu sớm. Phải đó. Chứ ổng mà còn yên vị, viện này bao giờ mới đổi mới được chứ. Thử nghĩ có thứ viện khoa học nào mà trung tâm nghiên cứu cà phê phin lúc nào cũng tấp nập như ở đây. Tức cười quá. Bày ra cả một ban giám khảo chỉ đạo mọi người gạch tên cô ta, nhưng chính mình lại bỏ phiếu thuận. Em tới kìa. Ủa, không lẽ mới ngày đầu mà dám xuống hội thảo khoa học? Anh Giọng. Gì? Anh ra dụ em tới được bàn này, em sẽ chi tiền cà phê sáng nay thay anh. Mọi người nhớ nha. Ok. Xin chào người đẹp. Đang có một ghế ngồi trống của nữ hoàng, dành sẵn cho em. Sững sờ ngợp giữa hương trời, hỏi sao sắc nước như người trong tranh. Mời em theo anh. Em xuống kiếm chị Xoa. Chú ba mời chị Xoa lên làm việc. Chị Xoa đang ngồi đằng kia. Em yên tâm đi. Ở cái viện này á, việc gì mà được thực hiện mau quá thì coi như là có động cơ không bình thường. Một ngày sau em và chị Xoa lên gặp sếp cũng được mà. Đi. Khanh chị vui quá. Chị Xoa à, chú ba mời chị lên có việc. Mời em ngồi xuống đây đã. Dạ được rồi. Theo thông lệ của cả phòng, mỗi người mà mới đến đây nhận công tác á, nam phải chiêu đãi một chầu nhậu, nữ phải chiêu đãi một chầu cà phê. Các anh chị đang ngồi ở đây để chờ em xuống chiêu đãi một chầu cà phê. Đề nghị tất cả cho một tràng pháo tay để hoan hô Mỹ Dung. Hoan hô. Dạ cảm ơn. Một ly cà phê đắng, sao đậm lắng tình em. Một giọt cà phê đắng, sao ngọt lặng tình anh. Mời em ngồi. Em xin lỗi các anh, các chị. Nếu đúng là thông lệ, nhất định sẽ có dịp em mời các anh các chị một chầu cà phê. Nhưng chú bà nói mời xong phải lên ngay, nên em xin phép dịp khác em sẽ mời các anh các chị. Chị Xoa. Bộ ma mới tính ăn hiếp ma cũ hả? Cô lên trước đi. Em xin phép các anh, các chị. Chỗ nào cũng toàn là mùi son phấn. Bàn của thư ký kế bên bàn viện trưởng. Phòng có cửa sổ bao nhiêu, không có máy lạnh cũng phải đóng cửa kín mít. Cứ nhốt chung một chỗ với nữ thư ký như thế này, đến như tôi là đàn bà đấy nè, cũng còn muốn quấy rối tình tang nữa, huống hồ là ông. Thưa bà, tôi đã cấm cô ta trang điểm và ăn mặc khêu gợi rồi. Nếu bà chưa yên tâm tôi sẽ cho dời bàn này ra phòng ngoài. Bà cứ làm như quấy rối là dễ lắm á. Theo tôi cô không nên vô. Sao vậy anh? Vì phu nhân viện trưởng có tính hay ghen. Nghe có cô thư ký xinh đẹp đã tới sanh sự với ổng. Cô vô bất tiện, vì viện trưởng không phải là chiến sĩ dũng cảm trước bà xã. Cảm ơn anh đã lo cho em, nhưng em đang làm việc mà. Cháu chào cô, chào anh. Thưa chú, cháu đã báo với chị Xoa.
Cô Dung nè, xin giới thiệu với cô, đây là vợ của tôi. Bà đang là giám đốc công ty điện tử Vina. Hoàng, con trai của tôi, cô biết rồi đó. Xin mời qua đây ngồi uống nước. Dạ. Bà xã tôi tới đây muốn trao đổi với cô một số chuyện có tính chất làm quen. Cô cứ bình tĩnh và vui vẻ nghe. Cháu rất hân hạnh được làm quen với cô. Cô có ba má, gia đình lại khá giả, nhưng vẫn một mình mướn nhà ra ở riêng. Vì sao vậy? Thưa, đây là chuyện riêng, lẽ ra cháu có quyền không trả lời. Nhưng nể cô là vợ chú ba, cháu xin nói. Do từ nhỏ cháu đã có ước mơ được sống tự lập, nên khi vừa vô đại học, cháu đã xin phép ba má cho ra ở riêng, để thử vừa làm vừa học, coi mình có đủ nghị lực vượt qua thử thách như các bạn có hoàn cảnh khó khăn hay không. Vậy những bài báo viết về cô được đưa lên trang nhất ở mấy tờ báo tỉnh, nói cô vì một mối tình dang dở từ năm lớp 11 nên bị gia đình đuổi đi, cô mới ra ở riêng, là do họ bịa đặt. Sau mấy bài báo đó, cháu có làm đơn kiện báo phạm tội, bịa đặt bôi nhọ đời tư. Họ có lời xin lỗi đính chính ở góc trang cuối, sau đó 10 số. Sinh ra làm kiếp hồng nhan, vừa bàn bạc phận, vừa tan nát tình. Một tứ thơ vừa lóe sáng hào quang. Nè, Hoàng Thư đánh ghen Thúy Kiều chưa? Không biết. Chị xóa. Cũng là cán bộ lãnh đạo, tôi biết nguyên tắc là không can thiệp vào việc nội bộ của cơ quan khác, và cái thời dùng quyền lực tổ chức nhúng mũi vào đời riêng của cán bộ nhân viên đã qua rồi. Nhưng vì cần bảo vệ danh dự và uy tín của một viện trưởng là chồng tôi có trách nhiệm tới đây để nhắc nhở cô là không được biến nơi đây, một viện khoa học, thành chỗ lây nhiễm lối sống của các sàn diễn thời trang, làm suy thoái đạo đức của các cấp lãnh đạo. Thưa cô, khỏi cần thanh minh. Trước khi tới đây, tôi đã cho người tới chỗ những nơi cô đã từng làm việc và biết rõ vì sao cô bỏ đi. Nói tóm gọn một câu là tai tiếng, vô cùng tai tiếng. Nhưng anh ba đã lỡ nhận cô rồi thì đành chịu. Nhưng chỉ cần thêm một lần tai tiếng nữa, nhất là đối với chồng tôi, thì chính tôi sẽ có biện pháp nghiêm khắc nói chuyện với cô. Rõ chưa? Việc gì bà phải nặng lời vậy? Dung đừng chấp lời má tôi nha. Bây giờ mắt thấy tai nghe, tôi mới hiểu rõ vì sao ông bỏ phiếu thuận. Tôi nói như vậy mà ông cho là quá hả? cô đã nói rất nhiều điều xúc phạm cháu, nhưng phương châm của cháu là khi ngôn ngữ bất đồng, tốt nhất là lắng nghe. Cảm ơn cô đã có lời dạy bảo. Thưa chú ba, cháu xin phép được đi làm tiếp công việc chú giao. Cháu chào cô, chào anh. Để coi. Cô Dung đâu? Dạ có lẽ cô ấy xuống tầng trệt. Cậu kiếm ngay cổ và an ủi nói rằng khi nào vợ tôi về, hãy quay lại đây gặp tôi. Dạ. Con gái hơ hớ như vậy, nhốt chung một phòng, đến bụng cũng phải siêu lòng. Tôi yêu cầu trong vòng 3 tháng, dứt khoát ông phải kiếm cách tống cổ nó đi. Má nói vậy là quá đáng. Lúc nhận người ta vô có thi sát hạch đàng hoàng, đâu có dễ trái mắt là đuổi người ta đi ngay được. Không đuổi khỏi viện cũng phải điều qua phòng ban khác. Tôi không sao hiểu nổi ông á. Cả đời giữ được trong sạch, lúc sắp hạ cánh an toàn, bày đặt lấy nữ thư ký riêng, rước tai tiếng vào mình để thân bại danh liệt. Bà đánh giá bản lĩnh tôi quá thấp. Nhưng thôi bà về đi, để tôi tính. Má, Ây da, không có nơi nào ở thành phố này giống như cái nơi làm việc của ông á. Hơn 20 năm nay, chỗ nào cũng cải cách văn minh quá nơi làm việc. Chỉ riêng chỗ này, từ cái phòng viện trưởng cho tới cái phòng tổng hợp vẫn giữ y nguyên. Hồi chưa sanh thằng Hoàng tới đây thăm ông cũng bị dấp. Giờ nó ra trường thành kỹ sư mấy năm nay, tới đây cũng bị dấp đúng ngay cái chân bàn này. Bà nói đúng. Lần sau bà tới đây bà chịu khó ngó với chân, nhất định bà sẽ không bị dấp nữa. Em chào chị. Bữa nay mát trời hay sao mà chị qua thăm anh em vậy? Bên chị có dự án bảo vệ môi trường của một số nhà máy, nên phải qua đây làm việc với ảnh. Dạ.
Chỉ 3 triệu trang điểm và ăn mặc hợp thời trang thì trẻ đẹp chẳng thua gì hoa hậu tuổi 40. Thì phải tức thời thôi. Chị về nha. Dạ chào chị. về. Em về. Tôi lệnh cho anh 2 việc phải làm ngay. 1. Di chuyển bà cô Dung ra phòng ngoài. 2. Bằng mọi cách thu xếp sao cho bàn làm việc ở phòng này gọn gàng, chấm dứt cảnh lộn xộn chật chội. Chỉ thêm một người dấp té về cái chân bà cô Xoa nữa, tôi cách chức anh. Thưa anh, việc thứ nhất không thể thực hiện được, vì phòng này đã chật cứng, không còn chỗ để kê bàn cho cô Dung. Còn việc thứ hai tôi đã trình bày với anh rồi, là vì tài chánh không duyệt nên... Tôi không cần biết lý do. Nếu không làm được 2 việc cỏn con này, anh nghĩ để người khác làm. Không biết cái lệnh vô lý này là do sợ vợ hay làm quay với người đẹp nữa. Ít nhất phải công nhận nha, từ hồi có người đẹp về, ai nấy ở trong phòng này cũng đều có một chút cách mạng về thời trang. Cả Quý Anh Nguyên nè, người nổi tiếng dửng dưng với sự đời. Nó bộ nó không phải là đứa lẳng lơ, nhưng mà dạy con thì dạy thuở còn thơ. Dạy thư ký riêng của chồng là phải phủ đầu từ lúc bơ vơ mới về. Nhưng má phủ đầu nặng quá. Lửa gần rơm lâu ngày cũng cháy. Tưới nước vô rơm bao nhiêu cũng sợ quá tay đâu. Chào chú Anh Châu. Má, con quên không ghé vào phòng tổ chức để lấy hồ sơ chuyển qua cơ quan mới. Đã rời viện 2 tháng rồi mà chưa rút hồ sơ, sao con ẩu quá vậy? Thì con không thấy ai nhắc. Với lại con cũng muốn thử việc một thời gian rồi mới quyết định dứt khoát. Vậy con vô lấy đi má chờ. Má còn có công chuyện ở cơ quan nữa đó. Vậy má cứ đi lo công chuyện của má. Con sợ vào phòng tổ chức không lấy được liền, làm lỡ việc của má. Xong việc rồi con ra đi xe ôm cũng được, nghe má. Đi Châu. Xin chào. Chào em. Ủa, anh không về cùng má anh à? Em quen Kỳ Dung à? Dạ, biết chị là Mỹ Dung, em tới làm quen. Không ngờ chị mới về viện. Nhi ơi, vô họp. Dạ. Em xin phép chị, nhất định chúng mình sẽ gặp lại. Nhất định rồi. Em xin phép anh. Chào em. Dung à, Dung đừng để bụng tính khí má tôi. Tôi quên rồi. Dung thông cảm. Có lẽ má tôi hơi quá lo xa. Không lẽ tôi nguy hiểm vậy sao? Dung không nguy hiểm, nhưng người khác cảm thấy vậy là một dạng tâm lý. Để ra thực tế trả lời tốt hơn là phải bận tâm gì nó. Nói chuyện với anh rất là thú vị. Xin lỗi, tôi phải qua bên văn phòng. Tôi tin Dung sẽ thành đạt ở viện này. Cảm ơn anh. Nghe như nói hồi nãy, dường như anh cũng đã từng làm việc ở đây. Tôi ở phòng nghiên cứu, nhưng cũng mới chuyển cách đây 2 tháng. Vì sao vậy? Hai cha con ở cùng một viện là điều không nên. Lý do thứ hai, Dung ở đây một thời gian sẽ rõ. Tôi không muốn nói điều gì về nơi mình vừa mới ra đi. Cô Dung, cô biến đi đâu vậy? Lên nghe sếp gọi. Ủa, bà già cậu chưa về hả? Dạ về lâu rồi. Hoàng nè, lẽ ra bằng mọi cách cậu phải ngăn không cho bà già cậu lên đây gây sự. Anh biết tính bà già tôi rồi. Bà bắt tôi theo, còn tôi buộc phải theo. Cũng là một cách để kiềm chế bả mỗi khi bả quá đà mà. Cậu bỏ viện đi là sáng suốt. Cứ cái đà này, mai mốt tôi cũng chuyển đi nơi khác. Các anh nói vậy thì em về đây là sai lầm à? Hy vọng chúng ta sẽ còn gặp lại nhau và nói chuyện nhiều. Có khi người đi sai, chứ người về không có sai đâu. Xin chào. Chào cậu. Tạm biệt anh. Cái viện này tuổi trẻ tài cao đều lần lượt bỏ đi hết. Theo anh, em có phải ra đi không? Chưa nói trước được, nhưng ngay bây giờ chiếc bàn làm việc của cô đã phải ra khỏi phòng viện trưởng rồi. Ngày mai cậu gọi thợ đến
dọn một phòng riêng ngoài kia cho cậu Nguyên làm việc. Dạ. Còn cô, từ nay làm việc ở phòng này. Tôi sẽ cho nối riêng một máy điện thoại trực tiếp với phòng tôi. Cần gì tôi sẽ gọi. Thưa anh, tôi đã truyền đạt với cô Dung, ngày mai theo anh ra Hà Nội họp một tuần. Tôi đổi ý rồi. Cô Xoa sẽ đi với tôi, cho đỡ lời ông Tiến Gia. Thưa anh, em không phải là thư ký riêng. Hơn nữa, nội dung cuộc họp không phù hợp với chuyên môn của em. Cô Dung mới về, cần để cho cô quen việc đã. Cô làm thư ký riêng đột xuất cho tôi, tuy trái chuyên môn nhưng an toàn xa lộ. Vậy nha. Cậu Đồng. Dạ. Tôi muốn khi tôi về, tận mắt tôi nhìn thấy những sự thay đổi trong phòng này. Hai người theo tôi. Hai người sáng mai theo xe tiễn tôi ra sân bay. Rõ chưa? Dạ rõ. Dạ rõ. Cô xách giùm tôi. Dạ được. Hai người đi làm thủ tục giùm tôi. Dạ. Sao phải hai người? Anh làm giùm cho tôi luôn đi. Sao cô ngây thơ vậy? Trăm con mắt đang nhìn vào. Bộ cô tưởng sếp đang cần cô đứng kế bên hay sao? Tạm thời những ngày tôi đi vắng. Nói tóm lại, cô phải tập trung thời gian tìm hiểu cơ cấu tổ chức và công việc. Tôi sẽ thường xuyên gọi điện về để chỉ đạo. Dạ thưa anh, xong rồi. Sao mau quá vậy? Có lầm lẫn không đó? Dạ nhiều bàn làm việc cùng một lúc nên cũng lẹ. Cháu chúc chú thường lộ bình an. Nhớ tất cả những điều tôi dặn. Tạm biệt. Dạ. Cô đi ha. Chị đi. Dạ anh đi ạ. Sếp dặn cô những gì mà có vẻ quan trọng vậy? Em có cảm tưởng như không hề dặn điều gì quan trọng, và em theo ổng ra sân bay chẳng biết để làm gì. Không phải cô đã xách cặp Dung và chúc ổng thượng lộ bình an sao? Chúng ta có quyền vô căng tin uống một ly cà phê sau công việc quan trọng chứ. Mời em. Cảm ơn anh, nhưng trong giờ làm việc em không quen. Bị nhiễm tác phong gò bó kỷ luật của công ty nước ngoài rồi hả? Anh rất ghét lối làm việc biến con người thành robot như vậy. Vấn đề là hiệu quả. Nhưng thôi, em không uống anh cũng mất hứng. Mọi người đâu hết hả anh? Để coi có dưới không. Hễ thủ trưởng đi vắng á, là nhân viên vắng theo, thành thông lệ rồi. Vậy nhiệm vụ của phòng tổng hợp? Đúng như cái tên tổng hợp. Công việc chỉ thực sự bận rộn vào những lúc có yêu cầu tổng hợp, nhất là những ngày cuối quý và những tháng cuối năm, hay có đề tài nghiên cứu và hợp tác hoàn thành. Còn những ngày khác thì chơi. Vậy thì lãng phí quá. Đó là việc của viện trưởng. Anh khuyên em đừng nên bày tỏ những nỗi lo đại loại như vậy trước mặt ổng. Ở đây nghĩ và nói nhiều hơn công việc được giao đều sẽ bị coi là có ý muốn lạm quyền. Cuối tháng sẽ bị trừ điểm thi đua. Tôi đang khốn khổ vì cuộc cách mạng nội thức của ổng đây. Không lẽ kêu người khiêng hết tủ ra sân? Bàn nào giữ hồ sơ của bàn đó, cho phòng rộng ra. Cậu Đồng nè, thợ cần 2 ngày để sửa lại các cửa sổ phòng làm việc dã chiến của tôi. Vậy cậu cho tôi đem việc về nhà làm nghe. Làm gì có chế độ làm việc ở nhà. Anh, tôi, cậu Giọng, 2 ngày này
khiêng hết tủ quăng xuống sân. Cô Duyên, cô Dung, thu xếp hồ sơ. Cái gì còn cần xài, thu gom đóng thùng. Cái gì không xài, mang bán về chạy hết. Làm gì có thứ nào không cần thiết ở đây, mà phải kiểm tra phân loại hồ sơ, tài liệu cả đống trong phòng này. Làm sao 2 ngày làm xong được? Ít nhất phải mất 2 tháng. Tôi nói trước, tôi là một tiến sĩ khoa học, chứ không phải thợ bốc xếp đâu nghe. Mấy vi tính ở đây được sử dụng vào những chức năng gì? Đó không phải gì cô lo. Cô thấy rồi đó. Cô Duyên thì dùng máy chơi game, cậu Giọng thì sáng tác thơ, còn cô So thì mail thơ cho con gái đang học ở Úc. Còn anh để làm gì? Cô ra kiểm tra máy của tôi sẽ biết. À, bây giờ em đề xuất cho anh một việc như vậy, chắc chắn anh sẽ thoát nạn. Việc gì? Nếu em tìm ra lối thoát, anh xin bái phục em. Ở đây có 3 hệ tủ bàn ghế. Một loại đồ cổ, toàn bằng gỗ quý. Một loại đồ sắt, hàng của Mỹ. Và một loại gỗ mộc hàng chợ, có lẽ được trang bị sau giải phóng. Hồi ở công ty cũ, đã có lần em giúp công ty mua thiết bị văn phòng. Trong đó có bàn ghế tủ ở một cửa hàng mộc xuất khẩu. Họ có thể mua lại đồ cũ, rồi đổi đồ mới bằng loại gỗ mùn cưa ép. Rất đẹp, rẻ mà lại sang. Nếu anh đồng ý, em sẽ mời họ tới đây. Em tin chắc những tủ bàn ghế hệ cổ ở đây họ sẽ mua với giá rất cao. Không chừng đổi lấy đồ mới, mình quê cũng nên. Ý hay đó, nhưng có sợ bị vi phạm nguyên tắc tự ý buôn bán trao đổi tài sản chưa được thanh lý không? Anh lo cái gì nè? Cứ mời cửa hàng đồ gỗ tới trao đổi trực tiếp với trưởng phòng tổ chức hành chánh. Làm sao không đồng ý khi tiền không mất mà lại có đồ mới? Cứ cho là có đồ mới, nhưng đóng hồ sơ tài liệu, sách vở trong ruột nó, giải quyết làm sao? Em thấy anh Nguyên dư sức làm. Sao lại anh ấy? Anh Nguyên là bậc thầy vi tính. Không lẽ anh ấy không biết rằng nạp các dữ liệu vào máy sẽ bớt đi bao nhiêu giấy tờ hồ sơ này? Anh cũng đã từng đề xuất, nhưng tôi và viện trưởng nghĩ thời gian nạp vào máy cũng phải mất hàng năm. Ai làm? Không lẽ lại phải lấy thêm biên chế? Lấy thêm biên chế lại phải xin ủy ban cho thêm chỉ tiêu. Đó là điều không tưởng, vì ủy ban đang yêu cầu giảm biên chế triệt để. Trong khi đó ở phòng không có việc, ngồi chơi. Em không biết gì hết. Họ đều là các tiến sĩ, phó tiến sĩ. Không thể bắt họ làm những việc của người sao văn bản hồ sơ. Chỉ bảo khiêng mấy thứ bàn ghế một lúc đã nhún vai. Tôi không phải là dân bốc vác. Nhưng không làm vậy, chú ba về anh có được yên không? Thà bị kỷ luật còn hơn là đổi mới. Em không hiểu tại sao lại sợ. Thôi được rồi, đằng nào cũng không yên. Tôi nghe cô. Dù có bị hy sinh cũng là hy sinh cách mạng. Cô đi tìm cái công ty xuất khẩu đồ gỗ ấy tới đây. Em sẽ cùng chịu trách nhiệm với anh. Em đi làm ngay bây giờ. Anh cười gì? Tôi cười vì đã có một thời tôi giống hệt như cô bây giờ. Còn bây giờ? Còn bây giờ tôi chỉ nhìn thiên hạ rồi mỉm cười thôi. Nhưng em sợ lần này anh phải làm việc cực lực, không còn thời gian để anh cười nữa đâu nghe. Nè, phòng thoáng rộng, đẹp thì đẹp thiệt. Nhưng bây giờ khó chịu nhất là gì các vị biết không? Là làm việc riêng trở nên mất tự nhiên, vì các sếp chỉ cần liếc qua là biết. Qua cuộc cách mạng nội thất này, tôi mới rút ra được một chân lý, là dọa dẫm bao giờ cũng được việc hơn là vận động. Nhờ ông bà viện trưởng dấp té, ông viện trưởng mới nổi giận lôi đình, hù đuổi việc sếp đồng. Còn sếp đồng thì sợ thất nghiệp, nên dám nghĩ dám làm. Nhờ vậy phòng ta hôm nay sáng sủa hơn. Anh nói đúng không Dung? Anh nói rất đúng. À, tôi mới ca ngợi về anh. Nhờ sợ hãi mà thành ra nhà cách tân thứ thiệt. Hoan hô mặt mới phòng ta, chỉ vì sợ hãi mà ra như vậy. Cậu cảm hứng thì ca sai chỗ rồi. Đây là sáng kiến của cô Dung. Tôi vừa làm việc với viện phó và phòng tài vụ. Số tiền 1.300.000 chênh lệch giữa bán đồ cũ và mua sắm đồ mới đã được chấp nhận thanh toán. Viện phó cũng quyết định theo phương thức phòng ta mà đổi mới toàn bộ nội thất của viện. Em đã chuẩn bị sẵn tinh thần. Trường hợp xấu nhất sẽ vận động anh chị em trong phòng mỗi người đóng góp một chút. Không Sếp ngờ... Đồng bất tài, bỗng nhiên có gan làm cuộc cách mạng nội thất. Chẳng qua là chỉ vì người đẹp thôi. Là quá.
là gió, là trăng, là ngày, là tháng, là năm. Anh chờ. Tuyệt vời. Phải thừa nhận là từ hồi phòng có bóng dáng em Dung, thơ tình của anh ngày một cất cánh. Viện ta là viện bảo vệ môi trường, thơ làm nhiều quá mức cần thiết cũng gây ô nhiễm đó. Dẫu rằng em vẫn thờ ơ, anh vẫn chờ, vẫn cứ chờ đợi em. Vậy anh và má phải hết sức bình tĩnh. Nếu mà ba có đi với chị Dung á thì cũng do ba biểu, chứ chị ấy không có xin đi theo. Hơn nữa ở đây là chỗ đông người, rất cần phải tế nhị. Anh đã nói rồi, thật là tính Mỹ Dung rất dễ chịu. Bộ anh đi chơi chị ấy rồi hả? Cần gì phải đi chơi mới biết. Con nhỏ này. Để anh lại khuyên má lần nữa coi sao. Má này, theo con, má phải hết sức bình tĩnh. Mình càng cao tay thì càng phải mềm mỏng. Bình tĩnh cái nỗi gì? Vừa có thư ký riêng là bày đặt đi công tác xa. Cứ ngồi đây mà chờ. Cái trò mèo mỡ này chỉ cần nhìn sơ qua là biết tới mức độ nào. Chuyện gì cũng cứ để về nhà đó má. Con còn thương con nhỏ người mẫu đó hả? Nhanh lên má. Ủa, ba đi với cô Xoa, sao má nói đi với cô Dung? Vậy hả? Đúng là cô Xoa. Má hỏi 10 đứa ở viện, cả 10 đứa đều nói ba mình đi với con Dung. Thôi tụi bay ở lại để đón ổng nghe không? Đừng có nói tao ra đen nghe không? Tao đi taxi về trước. Không ngờ mấy đứa ở viện này nó xạo quá. Thôi bây về trước nha. Dạ. Ba. Ủa, Cô Xoa. ba gọi má cho cậu Đồng lấy xe của viện đi đón cho mà. Má nói nhà mình sẵn xe. Ủa vậy hả? Đi cô. Cơ quan mới, làm ăn được không Hoàng? Dạ, cũng đỡ, nhưng mà cũng mệt. Vậy à? Cho con thấm thía bài học đứng núi này trong núi nọ. Các con về trước đi, trưa ba về ăn cơm. Ba và cô Xoa cứ lên phòng. Tụi con vô căng tin uống ly nước rồi sẽ về. Dạ đúng rồi, con khát nước quá à. Vậy cũng được. Đừng có xị mặt như vậy. Anh đảm bảo sẽ mời được Dung xuống với em. Được chưa? Cô cho 2 ly cam dắt. Em ở đây chờ, để anh lên gặp Dung nha. Nhanh nha. Ra Hà Nội mới thấy các viện ngoài đó họ đổi mới lẹ, mạnh hơn mình. Phòng làm việc, thậm chí cả toilet cũng như ở khách sạn 5 sao. Có khi họ được đầu tư nhiều hơn mình. Điều quan trọng là mình quan liêu, bảo thủ hơn họ. Kỳ này mà cậu Đồng không giải quyết được cái vụ thay đổi nội thất, cô cách chức. Hà Nội đi. Ủa, về rồi hả? Dạ, chào viện trưởng. Sao thay đổi mau vậy? Thưa anh, đây là sáng kiến của cô Dung. Tại sao lại là cô Dung? Thơ ký làm thay trưởng phòng tổng hợp hả? Ai duyệt chi? Dạ thưa chú, anh Đồng đề xuất. Còn cháu vì quen với công ty đồ gỗ xuất khẩu nên mời họ tới, đổi đồ cũ lấy đồ mới. Chứ thực sự cháu không làm gì đâu à. Tại sao không đóng tủ lớn?
Đổi mới gì mà giấy tờ còn cả núi. Chẳng khác nào mặc quần áo mới mà không hớt tóc cạo râu, thay vớ thay dài. Dạ, thưa anh, việc này tôi tính chờ anh về xin ý kiến rồi mới giải quyết. Hai người vào phòng tôi. Hai người phải làm cách mạng luôn phòng của tôi trong thời gian ngắn nhất. Rõ chưa? Thưa viện trưởng, rõ. Việc của cậu xong. Thưa viện trưởng, tôi cố gắng triển khai ngay. Đây là quà Hà Nội của cô. Dạ. Dạ, cảm ơn chú. Đấy, bàn của chị đây. Vẫn ngồi kế em để tiện tâm sự. Biết rồi. Sao? Đi công tác với viện trưởng có bị quấy rối không? Khai thiệt đi. Trời, già khú đế như tao ai thèm quấy rối. Không dám. Ê, hả? Có bàn ghế mới, sắp xếp vậy. Ừ. Coi cũng được. Ừ. Nè, bây giờ mới biết vì sao nguyên nhân Mỹ Dung về viện. Ông điền bài ra chuyện thi thốt sát hạch là để che mắt thiên hạ, chứ thực ra là để lôi kéo con dâu tương lai về viện. Nói lại bồ với thằng Hoàng hả? Chứ làm sao, cả viện đang đồn ầm lên mấy hôm nay đó. Cũng có thể. Nè, việc thay đổi nội thất các phòng, ông điền làm bộ đi vắng, kín đáo bật đèn xanh để nàng dâu tương lai bày ra cái trò đổi đồ cũ lấy đồ mới. Vậy hả? Chứ làm gì có cửa hàng nào mua đồ với chai mắc dữ vậy? Kìa, mới nhắc tới chàng đã tới. Hoàng ơi, sao lúc này tới viện nhiều vậy? Vô chơi cưng. Xin lỗi chị, để khi khác. Tôi đang bận công chuyện. Quan trọng vậy. Không khéo cha con đánh nhau bể đầu vì người đẹp. Thưa anh, số hồ sơ xếp ra ngoài. Cô Dung đề xuất nạp hết vô máy vi tính, sau đó hủy đi. Tôi thấy có lý nên đợi anh về cho ý kiến. Không lẽ tôi không biết máy vi tính có khả năng nạp dữ liệu hay sao? Nhưng vấn đề là ai làm. Thuê người ngoài vào làm là trái với nguyên tắc bảo mật. Và lấy đâu ra kinh phí? Thưa chú, tại sao không huy động cán bộ phòng tổng hợp làm? Họ là những nhà khoa học, có chuyên môn của mình. Không thể nào bắt họ làm những công việc nhập dữ liệu của nhân viên hành chánh. Nhưng cho thấy họ có rất nhiều thời gian rảnh. Nếu huy động thời gian rảnh ấy trong vòng từ 3 đến 6 tháng là có thể dứt điểm được núi tài liệu và hồ sơ lưu. Tốt nhất là viện nên chi một khoản bồi dưỡng cho những người làm việc này. Người ta rảnh chẳng qua những lúc không có việc, chứ lúc có việc họ cũng tối tăm mặt mũi. Không nên dùng sự suy diễn thực dụng của cô để huy động họ vào làm những công việc khác. Các nhà khoa học lúc tự ái cũng sanh ra nhiều chuyện. Vậy chuyện này tạm để đó đi. Còn gì nữa không? Thưa chú, nếu thay đổi nội thất phòng chú sẽ xáo trộn sự trật tự trong lộn xộn của chú. Điều nữa là với cách sắp xếp mới của phòng tổng hợp, cháu không phải là nhân sự của phòng, đặt bàn ở đó sẽ bất hợp lý. Vậy cô muốn đặt bàn ở đâu? Cháu nghĩ nên mở cửa phòng chú ra hướng hành lang. Bàn làm việc cháu vẫn ở trong phòng chú, nhưng ở phía cửa ra vào. Cô ở chung phòng với tôi à? Không được. Không thể nào được. Alo. Tôi vừa đi công tác về, đang còn thở bằng tay nên không thể tiếp khách được. Lần sau rút kinh nghiệm nha. Tôi sẽ cho thư ký xuống làm việc. Không cần phiên dịch, cô ta có thể nói chuyện trực tiếp được. Chuyện đổi cửa đổi bàn dẹp lại không bàn nữa. Bây giờ cô xuống ngay phòng khách, tiếp đoàn chuyên gia môi trường học của Pháp, coi chương trình họ làm việc ra sao. Hẹn lại với họ làm việc với viện mình vào đầu tuần sau. Dạ. Chị thấy em nói đúng không? Nó sẽ đi gặp Tây Hoàng đó. Để coi.
Nếu nó dụ thằng Hoàng thì đúng là nó về đây nằm trong kế mỹ nhân rồi. Cậu thấy cô này sao? Cổ rất nhiệt tình và sáng dạ. Nghĩa là cậu cho rằng nên để bàn cô ta trở lại phòng tôi và mở cửa riêng phòng tôi ra hành lang. Thưa anh, có lẽ như vậy là hợp lý. Nhiều năm qua, khách của viện trưởng cứ phải đi qua phòng tổng hợp, rất bất tiện. Tôi đi qua phòng của cậu hàng ngày, mà lính của cậu còn chơi dài dài. Bây giờ khuất mắt để chơi nhiều hơn nữa hả? Rồi tôi với cô ta lại cùng chung một phòng một cửa, thì làm sao thiên hạ không xì xào tai tiếng. Vợ tôi lại đến đây làm ầm ĩ lên nữa. Tôi nghĩ anh cứ mở cửa suốt ngày làm việc. Giữa bàn anh và bàn cô thư ký có một vách ngăn ước lệ, như tấm rideau, sẽ không ai nói được. Thôi không bàn chuyện này nữa. Cứ cho là tất cả đều có lý. Nhưng một đứa con gái, tuổi thì ít mà tai tiếng nhiều như cô ta, đề xuất nào chúng ta cũng thực hiện cả. Vô hình trung chúng ta bơm cho cô ta một tính hãnh tiếng kiêu căng. Vì vậy tôi quyết định từ từ hãy tính. Chị Dung, chị đi, em chờ chị lâu quá. Dạ uống nước nghe chị. Anh nói với chị Dung rồi, nhưng chị bận. Tiếc quá, hẹn dịp khác chúng mình gặp nhau. Vì bây giờ Dung phải đi tiếp khách của viện. Nhưng mà Chị Dung bận thiệt mà. đành chịu chứ biết làm sao. Em và tụi bạn em rất ngưỡng mộ chị đó. Mình cũng bình thường như mọi người thôi. Nhất định sẽ gặp lại nhau nha. Chào anh Hoàng, chào Thu. Dạ. Đi. Bonjour. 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 Bonjour, mademoiselle. Je suis Mi Young, secrétaire particulière du directeur de l'Institut qui m'a délégué ses pouvoirs pour travailler avec vous à l'avenir. Nous sommes honorés de travailler avec vous. La patronne est merveilleuse. Merci. Veuillez vous asseoir. Merci. Pardon. Ủa, sao anh biết em ở đây? Viện trưởng sẽ em lần đầu tiếp khách nước ngoài thiếu kinh nghiệm, nên bảo anh xuống giúp em. Chú ba cẩn thận quá. Em yên tâm đi, anh sẽ ngồi im từ đầu tới cuối để chứng tỏ rằng anh biết tôn trọng em. Mời anh vào. Chị ấy khiêm tốn, dễ chịu, chứ đâu như người ta đồn. Người tung tin đồn thất thiệt nhất có lẽ là má. Em có cảm giác anh bị bỏ bùa mê rồi đó. Ủa, con tưởng má về cơ quan. Nè, không có chuyện canh cha để lọt con đâu nghe. Con tính qua mắt má hả? Tôi nghi ngờ là có chuyện bất thường, nên thay vì tới cơ quan, tôi về để chờ anh em mấy người đó. Má nói gì con không hiểu. Hai đứa chở ở viện đi gặp con Dung phải không? Làm sao má biết được? Ở đâu cũng có tai mắt của má. Con nghĩ là con có thể làm bạn hay làm bồ với loại con gái đó hả? Cấm tuyệt đối nha. Má, cô ta không xấu như má nghĩ đâu. Dù nó có tốt đi nữa, má cũng không bao giờ rước nó vô nhà. Nhưng con đã nói chuyện, con thấy chị Dung rất dễ chịu. Rượu độc nào ban đầu cũng thấm, thuốc độc nào ban đầu cũng ngọt. Không bàn nữa, hiểu chưa? Theo lệnh của viện trưởng, bắt đầu từ hôm nay, trừ những anh chị em nào có việc chuyên môn, còn ai rảnh thì phải nạp các dữ liệu của đống hồ sơ tồn động vào máy vi tính. Tôi phản đối. Về việc này chính anh Đồng đã nói sẽ lập bộ phận khác để xử lý. Tôi cũng phản đối, vì đa số dữ liệu tồn động không thuộc chuyên môn của tôi. Cứ cho là phải làm theo lệnh của viện trưởng. Nhưng ai phân loại các thứ dữ liệu móc meo bụi bặm này kia chứ? Đúng là chuyện không tưởng. Có phải không anh Nguyên?
Viện trưởng đã làm việc riêng với anh Nguyên rồi. Ảnh nhận sẽ phân loại trong thời gian ngắn nhất, sau đó chịu trách nhiệm tổ chức mọi người nạp các dữ liệu vô máy vi tính. Hả? Luồng gió mới nào mà khiến chàng đang lạnh lùng bất mãn trở nên nhiệt tình trở lại vậy? Đây không phải nhiệt tình, mà là việc nên làm. Tôi hiểu vì sao chàng sao xuyến cõi lòng rồi. Chỉ cùng tiếp khách nước ngoài với người đẹp có một buổi à, mà nhận không ra nữa. Tuy nhiên, anh thấy nên làm thì cứ làm. Riêng tôi không theo anh được. Ai không làm theo sự phân công của anh Nguyên, xin mời qua gặp viện trưởng. Giải tán. Tại sao hồ sơ này chưa được phân tích? Thưa chú, nếu không có được một máy vi tính riêng, cháu không thể thực hiện tốt yêu cầu của chú. Khi dữ liệu được nạp vào máy, công việc sẽ được đáp ứng nhanh chóng và hoàn hảo. Cô thấy ở đây bàn nào cũng có một máy vi tính. Cô tưởng xin một cái dễ như lấy tiền trong túi ra hả? Một cái hay là nửa cái, nếu không nằm trong đợt duyệt chi theo kế hoạch năm của ủy ban thì nằm mơ cũng không có. Bước 1 là cô với cậu Đồng nên nâng cấp đồ đạc đi đã. Thưa chú, không thể làm như phòng tổng hợp. Bên đó rộng hơn bên này, nên có thể thay bằng tủ trước, xử lý hồ sơ sau. Hơn nữa còn có một số đồ cổ bán được giá cao, đồ mới đẹp lại rẻ. Còn bên này phải mua hàng cao cấp, đồ cũ bán không được giá, nhất định phải có một khoản bù lớn. Không lẽ tôi nói với cô rằng mặc sát các người, nếu không làm được thì nghỉ? Hay chú để cháu sử dụng máy vi tính của chú? Tức là bộ mặt của tôi cô cũng đưa luôn qua bàn của cô à? Không bao giờ, không bàn chuyện đó. Thưa chú, trong những ngày làm việc ở đây cháu thấy trừ máy vi tính của anh Nguyên được sử dụng đầy đủ chức năng và giá trị, còn các máy vi tính khác được sử dụng như nhật ký thống kê hay ghi danh mục công tác. Ngay cả máy của chú cũng vậy. Vậy là cô tự ý mở máy của tôi trong khi tôi đi vắng hả? Trưa hôm ở Hà Nội, chính chú gọi điện vô bảo cháu lấy một số dữ liệu trong máy fax ra cho chú. Hôm sau chú lại bảo lấy trong máy chỉ số. Cháu thấy máy của chú hiện chỉ sử dụng chưa đến 10% giá trị, nên trong thời gian cháu chưa được trang bị máy riêng, chú cho cháu dùng chung. Nếu không thể chuyển máy qua bàn cháu thì cứ để nó ở chỗ cũ, khi nào cần cháu sẽ qua bên bàn chú. Cháu nghĩ đây chỉ là phương án tạm thời và chỉ bận rộn khi cháu nạp dữ liệu tất cả hồ sơ và tài liệu ở phòng này. Nghe được đó, nhưng mà cũng không được. Cô biết tại sao tôi phải làm cái vách ngăn cách giữa tôi và cô không? Là vì để tránh tiếng thiên hạ đấy. Bây giờ cô lại ngồi chung vào bàn của tôi thì còn dư cái vách kia làm gì? Thưa chú, lúc nào chú ngồi ở bàn làm việc, cháu sẽ không đụng tới máy. Có lý. Vì thật ra tôi cũng đi họp luôn, nhất trí phương án này. Anh Nguyên nè, tại sao có 45 trang xử lý nước thải của một tác giả Nhật Bản nào chen vô hồ sơ của mình? Tác giả tôn trọng bản quyền của nhà khoa học Nhật nên đưa nguyên văn công bố của ông ta vào. Nhưng mà nạp vô máy á, mình chỉ cần ghi ký hiệu để tham khảo, chứ đánh hết cái này thì mệt lắm. Cứ đánh hết vô đi. Ghi ký hiệu mà không lưu, lúc cần tìm ở đâu? Mệt quá đi. Thật ra chúng ta làm cái việc này á là lãnh hậu quả quan liêu tắc trách của thế hệ đi trước. Thật là vô lý. Đề nghị cho anh em nghỉ giải lao xuống thăm căng tin nửa giờ. Những ngày không có việc, chơi dài thì không sao. Mới làm có mấy ngày, muốn phá ngang là sao? Từng người một, cứ tự ý giải lao 10 phút. Kể từ hôm nay, không có chuyện giữa giờ làm việc kéo cả hội xuống căng tin uống cà phê đâu nghe. Có phải từ ngày con Mỹ Dung về, anh muốn tỏ ra mình có quy để lấy le với nó phải không? Tôi dự báo cho cả phòng biết dữ liệu đã nạp hết vô máy rồi. Khi nào cần, chỉ việc bật công tắc là máy sẽ đáp ứng trong nháy mắt. Lúc đó người sẽ dư ra. Bước tiếp theo là giảm biên chế. Anh nào trúng búa tầm xét, anh đã ráng chịu nha. Có khi lại trúng xếp đồng thì đẹp. Thưa anh, chú Ba cần tài liệu về khói bụi từ cụm công nghiệp khu vực nhà máy xi măng Hà Tiên. Cô gặp cô Xoa. Cô vẫn theo dõi phần này. Cảm ơn anh. Chị Xoa à, chú Ba cần số liệu về khói bụi ở cụm công nghiệp khu vực nhà máy xi măng Hà Tiên để làm việc với khách. Cô không thấy tôi đang bận sao? Cần gì ghi giấy để đó, mai rảnh tôi lục cho. Thưa, chị kiếm cho chú Ba ngay bây giờ, chứ đâu phải kiếm cho em. Về nói với chú Ba cô,
Tôi cũng đang làm việc theo lệnh của chú ba đây. Tôi không có 3 đầu 6 tay để một lúc làm 3-4 việc đâu. Em nghĩ coi có cách nào bày với chú ba em xáo tung cái phòng tổng hợp này lên lần nữa cho có việc. Hồi mới ra trường về cái chuyện này, chị còn hăng hái gấp 100 lần em đó. Chị không nên nói như vậy. Tất cả những gì em làm đều theo lệnh chú ba. Em có quyền gì mà bày đặt mọi chuyện chứ? Hơn người một chút hồng nhan, là sâu bể khổ, là tan nát lòng. Em không cần phải nóng nảy như vậy. Anh còn muốn gì chứ? Không lẽ ở đây muốn làm tròn bổn phận cũng khó vậy sao? Điều đó em tự hiểu. Anh không muốn em đi ngay, chỉ muốn em nhìn thấy yêu cầu của viện trưởng sẽ được thực hiện. Em cứ yên tâm về phòng. Nửa giờ sau xong việc, cô So sẽ mang tài liệu qua. Em cảm ơn anh. Mỹ Dung à, anh phải cảm ơn em. Em có làm gì đâu. Em yêu cầu viện trưởng chọn anh chịu trách nhiệm tổ chức ghi nhập dữ liệu vào máy vi tính. Sao anh biết? Trong mắt viện trưởng và anh Đồng, anh là kẻ lắm tài nhiều tật, nên thường được kiềm chế hơn là trọng dụng. Vì vậy khi được phân công, anh hiểu ngay tác động từ đâu. Còn em phát hiện ra anh từ hôm thi sát hạch. Sau đó là hôm cùng em tiếp đoàn chuyên gia của Pháp. Hôm đó anh im lặng từ đầu tới cuối mà. Đôi khi im lặng cũng là một cách tự giới thiệu. Em ranh mãnh lắm. Chính em đã là ngọn lửa nhiệt tình công việc trong anh, đã tắt từ lâu, nay nhen nhóm lại. Cảm ơn em. Chào anh. Thưa anh, tôi đang làm theo lệnh của anh đây. Không ngờ sắc đẹp cũng có lửa, đốt nóng cái lòng kiêu ngạo băng giá của ông anh. Cái gì có lý là mình phải theo. Vậy sắc đẹp của em Dung không có lý sao? Đối với Thi Ca, sắc đẹp của người phụ nữ là trên hết. Nhưng tôi có cảm tưởng là em đã sử dụng nhan sắc của mình hết sức sai chỗ. Lẽ ra em dùng con tim của mình để yêu. Em là dùng nó vào công cuộc cải cách hành chánh. Vẫn yêu đó thi sĩ à. Chiều nào hết giờ làm việc cũng có một chàng Tây đậu xe Mercedes trước cổng viện để đón nàng. Lý tưởng cao nhất của các thiếu nữ thời nay là tóc ánh bạc, túi ánh kim, mông ánh dream, tim ánh thép mà. Chàng Tây nói tiếng Pháp, hèn chi em giỏi tiếng Pháp. Khoét hết tiền chàng Tây em bỏ cho coi. Con gái thời nay ý chí hơn thời chúng ta ở chỗ cứ cặp một chàng Tây là có quyết tâm cao học ngoại ngữ. Làm việc đi. Vừa rồi con Duyên nói sếp thuộc đối tượng giảm biên chế, nên giận hả? Cô nói gì? Nắng xuân vàng long lanh thế gian, gió xuân đùa bâng khuâng hoa lá, tiếng ai cười sức sống chưa tràn. Kìa dáng em sao yêu kiều, có em đời long lanh tiếng ca, có em đùa